Tháng 4 năm 2025, Việt Nam như đang đứng trước một con sóng khổng lồ. Tổng thống Mỹ Donald Trump, người nổi tiếng với những quyết định làm cả thế giới phải bật ngửa, tuyên bố đánh thuế 46% lên hàng hóa Việt Nam bán sang Mỹ. Nghe thì khô khan, nhưng cứ nghĩ đơn giản thế này. Mọi thứ từ những chiếc áo rẻ tiền, từ đôi giày thể thao đến những linh kiện điện thoại mà Việt Nam làm ra để bán sang cho Mỹ sẽ đắt hơn rất nhiều. Người Mỹ thấy giá cao có thể không mua nữa, quay sang mua của nước khác. Với Việt Nam, nơi hàng triệu người sống nhờ việc bán hàng ra nước ngoài, đặc biệt là Mỹ, đây là tin chẳng khác gì sét đánh ngang tai. Nhưng rồi vài ngày sau đó, ông Donald Trump bất ngờ tung một tin nóng khác. Lần này là một tin vui. Ông đăng lên mạng xã hội của riêng mình, mạng xã hội mà ông hay dùng để nói chuyện với cả thế giới. Cụ thể như thế này. Dựa trên sự thiếu tôn trọng mà Trung Quốc đã thể hiện với các thị trường thế giới, tôi quyết định ngay lập tức nâng mức thuế quan mà Mỹ áp lên Trung Quốc lên 125%. Ngược lại, xét đến thực tế hơn 75 quốc gia đã liên hệ với các đại diện của Hoa Kỳ. Tôi cho phép tạm dừng áp thuế đối ứng trong 90 ngày và áp dụng mức thuế đối ứng thấp hơn đáng kể là 10% trong thời gian này, hiệu lực ngay lập tức. Ở Việt Nam, người ta thở phào, nhưng tại sao ông Donald Trump lại làm vậy? 90 ngày này giúp Việt Nam thế nào? Và Việt Nam sẽ làm gì để tận dụng thời gian quý giá ấy? Để hiểu chuyện này, cần quay lại một chút xem ông Donald Trump nghĩ gì về Việt Nam. Ông là người luôn muốn nước Mỹ phải thắng trong mọi cuộc làm ăn. Với ông Donald Trump, nếu Mỹ mua nhiều hàng từ nước nào mà không bán lại được bao nhiêu, ông sẽ cảm thấy khó chịu. Năm 2024, Việt Nam bán sang Mỹ tới 150 tỷ đô la Mỹ hàng hóa. Từ áo thun mặc đi chợ, đôi giày thể thao đi học, đến bàn ghế gỗ trong nhà hay linh kiện điện thoại thông minh. Nhưng Việt Nam chỉ mua lại khoảng 27 tỷ đô la Mỹ từ Mỹ, như bông để làm vải, đậu nành làm thức ăn chăn nuôi, hay một vài chiếc máy bay. Tính ra, Việt Nam thắng Mỹ tới 123 tỷ đô la Mỹ trong chuyện mua bán, theo quan điểm của ông Trump. Ông nhìn vào con số đó và lắc đầu. Không được, như thế này là không công bằng với nước Mỹ. Chưa hết, Donald Trump còn nghi ngờ Việt Nam chơi chiêu với Trung Quốc. Ông sợ Trung Quốc sẽ lách luật, kiểu gửi hàng qua Việt Nam, gắn mác Made in Việt Nam rồi bán sang Mỹ để tránh thuế. Ông Trump nghĩ Việt Nam đang giúp Trung Quốc. Nhưng thế rồi, ông lại hoãn. Chuyện này quả thật là lạ phải không nào? Có người đoán ông Donald Trump muốn tập trung vào chiến tranh với Trung Quốc trước, không muốn gây căng thẳng với các nước nhỏ như Việt Nam ngay lập tức. Cũng có người nói rằng ông muốn xem Việt Nam sẽ làm gì trong vòng 90 ngày, giống như hơn 75 nước khác. Dù là lý do gì, thời gian hoãn 90 ngày là một cơ hội để Việt Nam thoát hiểm trong phút bù giờ và tìm cách để xoay chuyển tình thế. Ở Việt Nam, từ những ông chủ cho đến những người làm việc bình thường đều có thể tạm cười, như vừa trút được một áp lực to đùng. Trước đó nhiều người lo đến mất ăn mất ngủ. Nếu thuế 46% áp ngay, hàng Việt Nam sang Mỹ sẽ đắt đỏ hơn nhiều. Một đôi giày thể thao làm ở Việt Nam bán ở Mỹ giá 100 đô sẽ đội lên thành 146 đô chỉ vì thuế. Người Mỹ thấy đắt và không mua. Nhà máy ở Việt Nam như vậy sẽ mất đơn hàng, phải đóng cửa. Hàng triệu công nhân ở những nơi như là Đồng Nai, Bình Dương, Hải Phòng, Thái Nguyên có thể mất việc, không có tiền mua gạo nuôi con. Chứng khoán Việt Nam, cái được gọi là VN Index, đã tụt sốc chỉ sau vài ngày vì tin xấu ban đầu. Nhưng khi ông Trump nói hoãn 90 ngày, mọi thứ sẽ thay đổi. Nhà máy vẫn sẽ chạy, vẫn sẽ vận hành, công nhân vẫn có việc làm và tiền tạm thời vẫn chảy về Việt Nam. Chứng khoán cũng sẽ sáng sủa hơn. Quan trọng hơn nữa, những ông chủ lớn từ nước ngoài, những người đã đầu tư FDI vào Việt Nam sẽ tiếp tục an tâm và đổ tiền vào nước ta. Nói đơn giản, 90 ngày là phút bù giờ, là một chiếc phao cứu sinh giúp Việt Nam tránh được cú đánh mạnh từ nước Mỹ và có thời gian để tìm bàn gỡ. Quyết định của ông Donald Trump không chỉ là thời gian bù giờ, nó mang lại nhiều thứ cho Việt Nam. Trước hết là chuyện kinh tế, điều mà ai cũng quan tâm, cơm ăn áo mặc. Việt Nam sống nhờ bán hàng ra nước ngoài, nhất là Mỹ. Mỗi năm hàng hóa như những chiếc áo, giày dép, bàn ghế, linh kiện bán sang Mỹ mang về hơn 100 tỷ đô. Số tiền này khổng lồ, nuôi sống hàng chục triệu gia đình từ những thành phố lớn đến những làng quê nhỏ bé. Nếu bị đánh thuế 46% ngay lập tức, hàng hóa sẽ đắt lên, người Mỹ không mua nữa, tiền sẽ không về Việt Nam nữa. Những công ty lớn như là Nike hay Adidas vốn đặt nhà máy ở nước ta có thể sẽ rời đi, tìm nước khác rẻ hơn để làm hàng. Nhà máy đóng cửa, công nhân thất nghiệp và cả nước sẽ vất vả. Nhưng nhờ 90 ngày hoãn thuế, mọi thứ sẽ tạm ổn. Những nhà máy vẫn sẽ chạy, công nhân vẫn sẽ có lương. Nói chung, tiền vẫn chảy vào túi, ít nhất là trong 3 tháng tới. Rồi nói đến chuyện vị trí trên bản đồ của Việt Nam. Việt Nam nằm ở một vị trí rất đẹp, giữa Đông Nam Á, gần Trung Quốc, có đường bờ biển dài với những cảng lớn như Hải Phòng, Cát Lái hay Cái Mép Thị Vải. Vị trí này giúp Việt Nam trở thành ngôi sao trong mắt những công ty lớn. Khi ông Trump đánh thuế Trung Quốc 125%,
Nhiều công ty sẽ chuyển nhà máy từ Trung Quốc sang Việt Nam để tránh thuế. Họ thích Việt Nam vì vừa rẻ, vừa tiện xuất hàng đi Mỹ, lại có những cảng biển lớn để tàu lớn ra vào. Nếu ông Trump đánh thuế Việt Nam ngay, ngôi sao Việt Nam sẽ tạm thời vụt tắt. Các công ty có thể chạy sang nước khác, bỏ Việt Nam lại với những nhà máy trống rỗng. Nhưng hiện tại, Việt Nam vẫn đang là bến đỗ an toàn giữa lúc Mỹ và Trung Quốc đang chiến với nhau. Thêm một vấn đề nữa đó là những cơ hội làm ăn mới. 90 ngày là ngắn nhưng cũng là thời gian đủ để tìm những con đường khác. Ví dụ Việt Nam đã ký hợp đồng với châu Âu gọi là EVFTA. Nhờ đó cà phê Việt Nam, cá tôm sẽ được bán sang châu Âu. Và quả thật những mặt hàng này đã tăng 20% trong năm 2024. Giờ là lúc để đẩy mạnh hơn, bán thêm cho Nhật, Hàn để không phụ thuộc vào chỉ riêng mình Mỹ. Khi ông Trump nói tới 90 ngày, đó là thời gian quý báu. Đầu tiên là chuyện đàm phán với ông Donald Trump. Đây là một trong những điểm mạnh nhất của Việt Nam. Việt Nam ta nổi tiếng khéo léo, luôn biết cách làm bạn với mọi người. Từ anh láng giềng khó tính cho đến cả thế giới xa xôi. Chúng ta đã hành động trước đó, có những cuộc đàm phán đó rồi. Nhưng giờ có thêm 90 ngày, Việt Nam có thể gửi những đoàn đàm phán lớn hơn sang Mỹ. Đây là cách mềm mỏng nhưng khôn ngoan. Việt Nam từ thời chống ngoại xâm đến giờ, vừa cứng vừa mềm rất đúng lúc. Và 90 ngày này cũng là cách để Việt Nam làm cho cán cân thương mại bớt chênh lệch. Đó là chuyện mua hàng của Mỹ. Việt Nam sẵn sàng nhập thêm hàng của Mỹ. Mỹ thích bán bông làm vải, đậu nành làm thức ăn chăn nuôi. Nhưng trước giờ Việt Nam không thực sự ưu tiên các sản phẩm này. Giờ Việt Nam có thể giảm thuế xuống với những mặt hàng ấy. Chưa hết, Việt Nam đang lên kế hoạch để chi tiền lớn mua các sản phẩm từ Mỹ. Không phải là những món đồ nhỏ lẻ, mà là những sản phẩm lớn thực sự từ những công ty hàng đầu của Mỹ như là Boeing, SpaceX và Apple. Đây không chỉ là chuyện mua sắm thông thường, mà là cách Việt Nam muốn gửi một thông điệp rõ ràng đến Mỹ. Chúng tôi sẵn sàng làm bạn tốt, vừa bán hàng cho Mỹ, vừa mua lại những thứ giá trị của Mỹ để đôi bên cùng có lợi. Trước hết hãy nói về Boeing, công ty nổi tiếng với những chiếc máy bay. Việt Nam từ lâu đã ưa chuộng máy bay của Boeing. Chúng bền, đẹp và đáng tin cậy. Những chiếc máy bay đã đồng hành trên những chuyến bay của Việt Nam, từ Việt Nam đi Mỹ, từ Việt Nam đến châu Âu rồi nhiều nơi khác. Hiện tại Việt Nam đang chuẩn bị chi hàng trăm triệu đô la Mỹ để mua thêm nhiều máy bay Boeing nhằm làm mới đội bay của mình. Đặc biệt theo hãng tin Reuters, Vietjet, hãng hàng không giá rẻ quen thuộc với nhiều người Việt, đã sẵn sàng ký hợp đồng trị giá 200 triệu đô la Mỹ với quỹ đầu tư KKR, một đối tác của Boeing, để mua thêm đội bay mới. Những chiếc máy bay này sẽ giúp Vietjet chở khách đi khắp nơi, từ Việt Nam đến những nước xa xôi, vừa giúp hãng có thêm doanh thu, vừa giúp Mỹ cảm thấy hài lòng. Tiếp theo là SpaceX, công ty của tỷ phú Elon Musk, người nổi tiếng với những ý tưởng táo bạo như đưa tên lửa lên vũ trụ hay tạo ra mạng Internet từ vệ tinh. SpaceX đang có dự án mang tên Starlink, một hệ thống Internet vệ tinh có thể phủ sóng khắp nơi, kể cả những vùng xa xôi nhất, miễn là nó nằm trên trái đất. Việt Nam nhìn thấy tiềm năng lớn từ Starlink, bởi vì nếu có mạng này, người dân ở những nơi hẻo lánh như miền núi Tây Bắc hay những nơi vùng sâu, vùng xa, vùng hải đảo có thể lướt mạng nhanh, xem phim, học online không khác gì những thành phố lớn. Vì thế Việt Nam cũng sẵn sàng hợp tác, đồng ý mua dịch vụ Starlink để mang Internet hiện đại về cho người dân. Đây không chỉ là chuyện có mạng để dùng, mà còn là cách để Việt Nam kết nối với công nghệ tiên tiến của Mỹ, giúp đất nước hiện đại hơn, xây dựng mối quan hệ tốt với một công ty mà Tổng thống Donald Trump cũng rất quý trọng. Không dừng lại ở đó, Việt Nam còn hướng đến Apple, cái tên quen thuộc với những chiếc iPhone, iPad, MacBook mà nhiều người yêu thích. Apple đã đặt nhà máy ở Việt Nam từ lâu, sản xuất hàng triệu sản phẩm để bán ra toàn cầu. Nhưng giờ đây Việt Nam muốn làm nhiều hơn thế, không chỉ sản xuất đơn thuần mà còn mua thêm những sản phẩm của họ. Và thậm chí hợp tác để mở rộng sản xuất hơn nữa, tạo thành một mối quan hệ đôi bên cùng có lợi. Đây là cách Việt Nam chứng minh rằng mình không chỉ biết bán hàng mà còn sẵn sàng mua hàng để làm sâu sắc thêm mối quan hệ với Apple và với Mỹ. Việc mua sắm này không chỉ là có thêm những sản phẩm mới để dùng hay là có thêm công nghệ mới. Nó còn mang một ý nghĩa lớn hơn. Việt Nam muốn gửi lời nhắn đến Mỹ rằng Việt Nam sẵn sàng chi tiền để mua những sản phẩm giá trị, từ máy bay Boeing ở trên trời, Internet Starlink từ vệ tinh đến điện thoại Apple ở trong tay người dùng. Câu chuyện này là một phần trong nỗ lực lớn hơn của Việt Nam, đặc biệt trong bối cảnh ông Donald Trump vừa hoãn áp thuế 90 ngày với Việt Nam và nhiều nước khác. Những hợp đồng như của Vietjet với Boeing hay kế hoạch hợp tác với SpaceX, Apple là cách Việt Nam chứng minh mình là một đối tác tin cậy. Như vậy, quyết định hoãn thuế 90 ngày của ông Donald Trump là một tin vui với Việt Nam. Nhà máy vẫn chạy, công nhân vẫn có tiền lương mang về nhà, tiền vẫn chảy vào Việt Nam vẫn giữ được vị trí đẹp trên bản đồ, tiếp tục là một điểm đến an toàn trong mắt các công ty lớn, từ Apple cho đến Nike hay nhiều công ty khác. Quan trọng hơn,
Đây là thời gian để tìm bạn mới, làm ăn mới, không chỉ dựa vào Mỹ. Nhưng 90 ngày không phải là mãi mãi. Nếu không làm gì, đến tháng 7 của năm 2025, thuế 46% có thể quay trở lại và mọi thứ sẽ khó khăn hơn bao giờ hết. Liệu Việt Nam có thể biến 90 ngày này thành bước ngoặt để không còn lo vấn đề thuế với Mỹ nữa? Câu trả lời sẽ có vào mùa hè năm nay, một mùa hè rực lửa. Còn ý kiến của bạn về vấn đề này thì như thế nào? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.